những nhân vật bất hủ, những giọng ca trẻ đầy triển vọng, những tiết mục được dàn dựng công phu, những vở hài kịch duyên dáng cùng sự tung hứng hài hước của các MC, tình khúc giao mùa, nơi những tình khúc của quá khứ được thổi một làn gió mới, trẻ trung, hiện đại và hấp dẫn. Tình khúc giao mùa, 21:30 tối thứ ba và 21:00 tối thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7.